Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Vào tối nay, trong làng đột nhiên có 4 con khỉ. Vì khi ông tức giận, các dân làng cho rằng việc khỉ vào làng là điềm lành, nên tranh nhau cho ăn. Chỉ cần một mình tôi, sợ đến nơi đóng cửa không nói gì. Như đối mặt với kẻ thù lớn, ông đã đốt tấm bông khỉ vừa dán lên tường. Không ngừng dùng dao thủy tinh, miệng thì thầm. Điều này sắp xảy ra chuyện gì đó rồi, sắp xảy ra chuyện gì đó rồi. Tôi chưa bao giờ thấy ông nội căng thẳng như vậy. Đêm hôm đó, Tôn Lý Tử. Vào lúc đó chúng tôi cùng nhóm bạn đang ngoài trời đốt pháo. Từ xa, nhìn thấy 4 bóng dáng trẻ con bước vào làng. Khi đến gần mới nhận ra, họ không hề là 4 đứa trẻ, mà là những con khỉ say mình trên 4 chi. Khỉ cái là linh hồn, mập như hoàng đế, giống hệt như tranh khỉ thường thấy. Điểm khác biệt duy nhất là nó chỉ có một tai. 3 con khỉ phía sau đều có một cái đầu như cành khô mọc thêm cánh. Những đứa trẻ trắng bàng hoảng sợ đến nỗi khóc. Chó trong làng bắt đầu phát điên. Đến lúc đó, các con khỉ trưởng thành tụ tập lại xung quanh. Ai dám làm cho khỉ vậy? Có người hỏi hoảng lên một tiếng. Mọi người, bạn nhìn tôi nhìn bạn, chắc ai cũng biết. Lần đó, con khỉ đột nhiên hé môi cười. Tôi thấy chúng đang cười, tôi sợ lắm, khiến bạn trốn đi. Lúc này ông nội vội vã đến, ông ta liền bảo tôi ngoan ngoãn. Đừng nhìn nữa. Nhanh lên, trẻ con về nhà thôi. Khóa cửa chính lại, không bao giờ được ra ngoài. Ông nội tôi là thợ săn cuối cùng trong làng. 5 năm trước, tranh nhau dùng súng săn và điên cuồng với con reo săn. Các dân làng hoàn toàn không để ý lời ông nội. Thậm chí còn có người lấy giấy gói kẹo ném trước mặt khỉ. Nhưng con khỉ hoàn toàn không hứng thú với thức ăn. Chỉ đứng đó mà thôi, miệng phát ra những tiếng thở hổn hển. Không biết là con chó nhà ai đã đuổi theo đàn khỉ. Đột nhiên phát động tấn công, họ nắm bắt lấy con chó, cố gắng nhặt lên từ 4 hướng. Ra sức phạt nó, sứ mệnh địa ngục lặp đi lặp lại nhiều lần. Gãi đầu, máu phun tứ tung, mặt nhìn vạn người, khi cái nhìn khiến dân làng sợ chớp. Vẫn giả bộ mặt kiêu ngạo, ánh mắt đó thật không dễ dàng, cứ như thể đang trêu chọc. Dân làng rất nhanh chóng. Ông nội tôi đóng cửa lại bắt đầu lục đồ. Rất nhanh, ông ấy đã tìm ra con reo săn lớn bị niêm phong đó. Bắt đầu mài sắc. Chạy đi, đừng chạy. Trên đầu ông nội toàn là bản năng của loài vật. Con khỉ đó khi ngửi thấy mùi sẽ chạy đi. Khi tôi để ý thấy, tay ông ấy cứ hướng về phía tôi. Tôi không khỏi tò mò. Ông nội ơi, khỉ không sợ người sao? Chúng ta có gì để sợ đâu chứ? Ông nội thích động tác mài reo. Ông nhìn chằm chằm tôi với khuôn mặt nghiêm trọng. Con không hiểu sao? Những con khỉ ngốc nghếch đang nói với một số người rằng họ đã trở lại. Ông nội mài xong reo, lại đến bếp lấy ra một túi rác lớn, rải một lớp rác xung quanh sân. Làm xong mọi việc này, ông nội bảo tôi về nhà ngủ. Mỗi khi nghe thấy âm thanh gì cũng la lên. Sau đó ông chuyển cây tre thành roi, đặt con reo săn trước mặt, uống rượu trắng, ly này ly kia, như thể đang đối mặt với kẻ thù lớn. Tôi giả vờ nghe lời, đi ngủ, ngồi trên ghế sofa, bình tĩnh chờ đợi. Đột nhiên bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa dữ dội. Lúc đó tôi vừa muốn dừng lại và ngẩn ngơ nhìn xem đến là khỉ hay là ai đó chăng? Trong một đêm run rẩy như thế, sau 2 phút, đêm tối lễ mừng của đại gia tộc nhanh chóng đứng dậy, đảo lộn mọi thứ. 3 người đều không nói gì. Mỗi người tìm vị trí của riêng mình để nghỉ ngơi. Mọi người đều là những người anh em tốt của ông nội. Các người đều đã thấy rồi chứ? Ông nội tôi đột nhiên hỏi một câu. Đã thấy rồi. Con khỉ cái lãnh đạo đó chỉ có một cái tai. Có vẻ chính là hắn. Lão Trần lo lắng trả lời. Các người đừng quá căng thẳng. Nếu ông ấy qua bao nhiêu năm mà sống sót được. Lão Tống vừa uống một ngụm rượu thì chưa xong. Tôi ở trong nhà nghe thật không hiểu sao. Dường như họ đều biết con khỉ độc ác đó. Lão Lý uống xong rượu trong lon đen không tỏ ra lo lắng lắm. Chẳng phải chỉ là một con khỉ thôi sao? Ban đầu mà để nó chạy đi, sau đó chúng ta bắt lại là được rồi. Lão Trần, con mèo nhà ông ta vẫn có thể ăn thêm liều thuốc nữa. Công bố ra sao không tốt hơn sao? Tôi ngày càng thấy khó tin. Thăng Vương này với trận đấu với bạn thân tôi, có liên quan gì đâu chứ? Nhìn mà cũng không thể ngủ được. Đập bàn, nghĩ xem các người đã biến thành mấy đứa vô dụng như thế nào rồi. Tôi đã nói rồi, khỉ rất hay oán hận đấy. Tôi biết nó đã phản ứng lại. Trong 5 năm này, trong làng thì liên tục xảy ra 3 vụ bất thường. Ở nhà lão Trần bất ngờ có hiện tượng ma quái. Khuôn mặt Trao Đảo bị đập vỡ,
Lão Tống đi đêm đã từng gặp hiểm họa một lần. Ông ấy đã từng phải dựa vào người khác để Lão Lý đã gặp tai nạn một lần khi đi xe máy. Ít nhất cũng đã vắng mặt 3 ngày rồi. Tôi cũng ăn mà không hiểu nổi. Không thể giải thích. Tất cả không phải là ngẫu nhiên, mà là do con khỉ cái độc ác trên núi đang ẩn náu với gan mật. 5 năm trước, giữa họ và con khỉ cái độc ác đó, thực sự đã xảy ra chuyện gì? Trong 5 năm qua, tôi đã cẩn trọng mọi nơi, là để bảo vệ cháu trai tôi. Tôi không thể tự mình mạo hiểm để cho cháu bị liên lụy. Giọng ông nội run rẩy, tôi nghe theo lời. Phi à, ông nội chưa bao giờ để tôi tự đi chơi bên ngoài. Hơn nữa, không cho tôi đi chơi núi phía sau, vì vậy tôi còn oan trách ông ấy nữa. Tôi, phàm thân không thông suốt, lập tức quỳ gối trước mặt ông nội tôi. Tất cả là 3 người anh lớn của tôi. Ông nội một tay đỡ lấy tôi, lão Trần đột nhiên dựng đứng thẳng người. Anh cả, vậy chúng ta phải làm sao bây giờ? Ông phải một lần nữa ra ngoài, thiết lập bẫy để bắt chúng. Ba ông già háo hức nhìn ông nội tôi nói. Ca đêm thì về nhà trước, khóa cửa và cửa sổ, rải một vòng ớt quanh nhà. Ông ấy cũng tạm thời đi làm việc. Ngày mai chúng ta lên núi. Trước tiên tìm kẻ thù cũ của chúng nó, tất cả đều phải chết. Sau đó tôi mơ hồ ngủ thiếp đi. Khi trời vừa sáng, nhưng không thấy ông nội đâu. Tôi nghĩ ông nội đã lên núi rồi. Mới phát hiện ra ông ấy đang quỳ ở cửa chính. Trong không khí có mùi giấy cháy. Ông nội xé lấy tấm trên tường đó. Bức tranh khỉ dâng đào. Vật chất đã biến mất. Tiểu Hải ơi, trên làng này thậm chí không còn tiếng chó sủa nữa. Có thể thật sự đã có chuyện xấu xảy ra. Ông nội không do dự, liền bận việc, lập tức dẫn một vài bạn đồng hành lao vào sân nhà tôi. Ông nội ơi, chuyện không tốt rồi, Lao Lý đã chết. Tất cả chó trong làng biến mất. Ông nội tôi, như một cận thần của cố cầm chặt con reo săn lao về nhà lão Lý. Cửa nhà lão Lý mở toang. Ông ấy nằm ở cửa, cổ bị cắn xuyên qua vài lỗ. Khuôn mặt của ông ta bị xé nát tàn tạ. Ông nội tôi không nói lời nào và đi quanh sân nhà lão Lý một vòng. Trên mặt đất toàn là bột ớt. Trên đó chẳng thể tìm thấy chân của con khỉ. Nếu không, có người sẽ chỉ vào lão Lý mà tấn công. Bức tranh con khỉ trên tường ngoài nhà chìm trong bùn lầy. Toàn thân run rẩy như đang lọc qua dây. Lão Lý không phải bị con khỉ mà là bị quỷ khỉ rớt. Là quỷ khỉ trong bông đã gây rắc rối. Khi tôi thấy, tôi cũng sợ đến mức trốn sau lưng ông nội. Con khỉ trong hình đã biến đổi. Hai móng vuốt sắt đó đã nhuốm màu đỏ như máu. Thậm chí, cả cái ngón cái trên đó cũng có dấu vết máu. Tưởng ra cách giải rồi, hình phù thật kỳ lạ. Mọi người mau về xé bỏ bông đó đi. Không biết ai đó đã hét lên một tiếng. Những dân làng hoảng sợ đến mức chót lặng đều chạy về nhà. Lão Trần và lão Tống hoang mang, không biết phải làm gì. Họ tìm được một tấm ga trải lên lão Lý. Ngồi xổm trên đất không ngừng la liệt. Anh cả, vậy chúng ta phải làm sao bây giờ? Không lẽ con khỉ đực mà chúng ta đã rớt đã trở thành ma quỷ, đến đòi mạng? Lão Trần gãi đầu. Lão Tống, cơ thể trắng bệch, miệng thì không hiểu nổi, vẫn nói làm nhảm. Ông nội tôi nhặt vài sợi lông trên đất. Trước mặt mặt trời vừa mọc lên, tôi cũng thấy rồi. Đó là những sợi lông màu vàng óng. Đây chính là lông của con khỉ cái đó. Ông nội tôi châm lửa điếu thuốc khô, nhai chắc răng, hút vài hơi. Ông không thể tin được, con khỉ lại có tâm tính tàn bạo đến vậy. Đột nhiên từ phía sau lao vào tầng đó. Không khí kinh hoàng lập tức bị xua tan. Tôi và bọn trẻ chạy về phía nơi có tiếng gõ cửa. Kẻ phạm nhân xuống núi rồi, cháu trai cũng đã xuống núi. Kẻ phạm nhân, Trần Quỳnh Hoa là con dâu của thầy Trần Giang trong làng. Trần Cường là người đầu tiên ra trường đại học trong làng chúng tôi. Sau khi tốt nghiệp đại học, ở lại làng dạy trẻ em học hành. 5 năm trước, Phùng Cường đột nhiên bỏ rơi Trần Dũng, rời khỏi làng. Từ đó, Trần Quỳnh Hoa đã trở nên điên rồ. Chị ấy sống một mình trên núi phía sau. Chỉ cần một lần xuống núi, chắc sẽ mang đến cho trẻ em cả đời sự ấm áp. Tôi cũng không hiểu. Nhưng hôm nay Trần Quỳnh Hoa có vẻ khác thường. Trên tay bà cầm một chiếc chuông đồng nhỏ xinh. Vùng eo còn đeo nhiều mặt nạ gỗ rách nát. Và những cây reo, giáo, gậy nhỏ xinh. Tất cả là đạo cụ múa khỉ. Diễn múa khỉ, chơi trò khỉ. Chị sẽ biểu diễn múa khỉ cho các con xem đây. Trần Quỳnh Hoa với mái tóc bặm bộ toàn thân không gì sánh bằng. Thì nhảy điệu múa cực đoan cho bọn trẻ. Trần Quỳnh Hoa, những đồ chơi này của bà lấy ở đâu ra vậy? Tôi nghĩ như là đạo cụ mà lão Tần tìm ra đấy. Có dân làng nhận ra Trần Quỳnh Hoa là ai không? Cái gì cơ? Trần Tiểu Hoàng dẫn đầu lao tới, chộp lấy tấm ảnh của nhân vật chính. Vẫn còn một con reo nhỏ rỉ sét. Nhưng đứa trẻ mới sinh đều theo nó đi lên. Hoa đã trốn vào núi vẫn còn chỉ trỏ lung tung. Tôi ở phía sau.
Chỉ còn lại vài người dân làng ở chỗ đó lắc đầu thở dài. Ôi, nếu bà già Tần đến làng chúng tôi không những được xem múa khỉ, mà còn không cần phải đi thị trấn mua những bức tranh năm mới tà ác đó. Người con gái phía trước, mấy bức tranh niên hoa mà bà con gái ấy vẽ mới gọi là tuyệt nhất chứ. Không những tranh vải bông vẽ hay, mà còn sống động rực rỡ. Nếu không thì, chồng của Trần Quỳnh Hoa, Trần Cường, đã theo chạy đi liền rồi. Ôi, chỉ là khiến Trần Quỳnh Hoa nổi điên thôi. Đàn ông bị dụ dỗ đi đương nhiên sẽ phát điên rồi. Trần Tiểu Phương lấy ra tấm mặt nạ nấm đó, đặt vào tay tôi. Tấm mặt nạ nhỏ đó dù có nhiều thứ vô địch trên đó, nhưng lớp màu đỏ vẫn còn trong chạm khắc, cực kỳ tinh xảo. Nghĩ đến con khỉ mang nó biểu diễn chương trình, tôi lại muốn cười. Tôi tìm một sợi dây buộc mặt nạ lên mặt, cạo chọc đầu. Chơi suốt đến chiều, khi bụng đói kêu gừ gừ, tôi mới vội muốn về nhà. Cửa khẽ hé mở, tôi lẻn vào trong. Vừa bước vào sân, tôi lập tức thấy cả lão Trần và lão Tống đều ở đó. Chúng tôi ngồi bên bàn mà không ai nói chuyện. Không khí hơi ngột ngạt. Anh đến đây, ánh mắt ông nội tôi đã như làm mòn tấm mặt nạ trong tay tôi, cầm trên tay lau chùi những vết bẩn trên đó. Ông nội, tôi không đi chơi bùn ở Hồ Thành đâu. Đây là do người phụ nữ điên rồ Trần Quỳnh Hoa tìm ra từ trong núi mà chúng tôi cướp về để chơi. Tôi có thể giải thích, nhưng ông nội đã lâu không mắng tôi. Vừa về vào nhà, tôi vừa bước vào phòng của mình, rồi nghe bên ngoài có một tiếng gầm thét. Nói đi, 5 năm trước, con khỉ cuối cùng đã bị họ bắt như thế nào? Khi ông nội vừa nói xong, về kế hoạch người đẹp, vẫn là lão Trần là người nói trước tiên. Anh cả, anh cũng biết chuyện 5 năm trước mà. Lão Tống và lão Lý đã tìm lão Thanh mua con khỉ. Ông nội làm rơi đứa trẻ. Ông nội bảo tôi im miệng. Các người còn coi tôi là anh cả sao? Ông nội nói khỉ hay oán thù, họ chỉ đi đến ngoài 3 nơi thôi mà, thực sự là để trả thù. Nhưng những vết máu trên cánh sen và móng khỉ là hiện trường khủng khiếp do kẻ sát nhân tạo ra. Thế giới này căn bản chẳng có phong cảnh nào cả. Chỉ có con người mới có thể giết người, rồi dùng máu của nạn nhân phết lên cánh sen. Kẻ sát nhân này biết tất cả chuyện đã xảy ra cách đây 5 năm. Ông nội tôi cầm trong tay mặt nạ quan công, khinh miệt lão Tống. Đạo cụ múa khỉ đó sao lại xuất hiện trên núi được nhỉ? Lão Tống không hiểu, ngay lập tức quỳ xuống trước mặt ông nội. Anh cả, lỗi là do tôi và lão Lâm. Anh cứu tôi với. Lão Tống khóc lóc, ôm lấy chân ông nội tôi và nói ra sự thật. Lúc bấy giờ, chỉ mới 3 tuổi, từ nhỏ đã bị mắc chứng điên điếc. Lão Trần không biết nghe đâu mà biết rằng ăn sống não khỉ có thể chữa điên điếc. Và đúng dịp Tết năm đó, chẳng phải lão Tần sao, hai con khỉ đến lão Phương làm biểu diễn múa khỉ. Lão Tống và lão Lý để giúp lão Trần đi gặp lão Tần để bàn việc mua con khỉ, nhưng lão Tần từ chối họ. Chuyện này vốn đã xong rồi, nhưng tối hôm đó, họ gặp con gái của lão Tần là Tần Phương. Tần Phương xinh đẹp trẻ trung, làm cho họ không thể cưỡng lại dục vọng. Họ đã cưỡng hiếp và đe dọa. Ban đầu tranh giành nhau, thậm chí còn giết người này. Xác người đó rồi chôn dưới tảng đá khổng lồ sau núi. Nhưng hai con khỉ lại bỏ chạy. Để giúp lão thần tìm lại con khỉ, cũng sợ con cháu người khác thấy con khỉ nên nghi ngờ, nên chỉ có thể nhờ ông nội tôi đặt bẫy bắt chúng. Ông nội tôi nói hồi ấy ông đã đặt bẫy, nhưng chỉ bắt được một cái bẫy trống. Nhưng con khỉ cái đó không những không chạy đi mà còn cần chủ quá. Thậm chí còn dẫn nó đến dưới tảng đá khổng lồ sau núi, không ngừng quỳ xuống chào. Giờ ông mới hiểu ra, con khỉ cái đó không phải trong phòng của ông, mà muốn nói với ông nội tôi. Chủ nhân của nó, bà Gia Tần, đã chôn ở đó rồi. Nhưng cuối cùng ông nội vẫn bắt được hai con khỉ. Lão Trần, nhưng lão Trần lại vì chỉ thấy niềm vui của khỉ cái thôi, không muốn để Tiểu Vương bị việc này ảnh hưởng. Anh ta chợt lòng mềm yếu mà tức giận với khỉ cái, làm cho ông nội tôi tự tát mình một cái thật mạnh. Sau đó, ông ta một cú đá đặt vật kia xuống đất. Tiếp theo lại tiến tới với hành động cưỡng đoạt và còn lột trần đầu người ra. Nếu không phải vì Trần Bạch ôm chặt ông nội tôi, thực sự sẽ khiến lão Tống gặp tai họa. Lão Trần bắt đầu hỗ trợ, cười khúc khích. Anh cả, mọi chuyện đều do tôi gây ra. Chúng ta phải cứu lão Tống. Người đáng chót là tôi, để kẻ sát nhân đến tìm tôi đi. Ông nội tôi thu lại con rêu xăng, lại ngồi trở lại ghế. Ông Trần ơi, 4 anh em chúng ta là bạn chí cốt 4 phương. Tôi không thể bỏ yên được. Bây giờ cách duy nhất là tìm ra kẻ sát nhân. Bầu không khí trở nên cực kỳ căng thẳng. Phía dưới trán tôi nuốt một hốt nước miếng. Vậy kẻ sát nhân là ai nhỉ? Có phải là người thân của bà ở nhà Tần không? Chúng ta đã phát hiện ra sự thật rồi. Họ trả thù sau lưng. Nhưng lão Tống và lão Lý đã phát hiện.
Hắn có vợ mắc bệnh nan y. Và chẳng mấy chốc sau khi lão Tần qua đời, bà cũng mất. Nhưng lão Trần đột nhiên đứng dậy Ôi trời, tôi biết kẻ sát nhân là ai rồi, anh cả. Vợ của lão Tần là họa sĩ tranh năm mới. Liệu hắn có thân nhân mà chúng ta không biết không? Hoặc học trò không? Tôi nghe nói, người bán tranh năm mới ở thị trấn chúng ta năm nay là người ngoại tỉnh. Và những tranh hào tử tranh năm mới là do hắn bán cho chúng ta. Vừa mới lão Trần nói xong, lão Tống lập tức lắc đầu phủ nhận. Làm sao học trò có thể trả thù chứ? Chết thì chết đi, tôi không sợ gì cả. Đột nhiên lão Tống không còn sợ nữa, với dáng vẻ tép cục quậy, đội mũ mục nát, ông bước ra khỏi phòng ngủ. Ông nội tôi và lão Trần không can ngăn. Ông nội nói trưởng làng đã gọi cảnh sát rồi, vẫn ngăn chặn dân quân làm canh gác ban đêm. Nếu kẻ sát nhân là người bán tranh năm mới, thì tối nay hắn chẳng thể vào được làng. Anh cả, sự việc này tuyệt đối không thể để lan sang anh và Tiểu Hải. Nếu ngoài nhiệm vụ canh đêm này, sau này tiểu mão của tôi sẽ không còn bị ảnh hưởng bởi anh. Lão Trần đột nhiên dặn dò Lý Từ rồi ra ngoài. Tôi thấy ông nội đứng ở cửa. Ông đã đoán ra lão Trần định một mình lên thị trấn tìm người bán tranh năm mới, để người đó không nghe thấy. Khởi động xe van của tôi, chúng ta cùng đi bắt người bán hoa sen rồi xử lý. Nhưng rồi bất ngờ xảy ra, xe van của ông nội tôi bị ai đó đâm xẹp lốp. Còn lão Trần thì sao? Lão Trần lại vội vã chạy về nhà lấy chiếc xe cũ của mình. Nhưng điều chờ đón hắn lại chỉ là một chuyện nhỏ tương tự. Có người đang ngăn cản họ đi lên thị trấn. Ông nội, kẻ chơi lửa trên đường thị trấn, đã về tới nhà tôi đầy giận dữ. Đứa trẻ này. Ông nội tôi muốn đi chơi tiếp, đánh mặt trược mà không đưa tôi đi cùng. Ông ấy vẫn đang bị che giấu. Khi sau này ông biết ra mọi chuyện, mọi thứ đều bắt nguồn từ ông ấy, ông sẽ cảm thấy đau đớn thế nào. Ông nội tôi đứng trước xe van, nhấp một điếu thuốc. Ông Trần ơi, chuyện này ngày càng kỳ lạ quá. Ai đó không muốn chúng ta gặp người bán bông vải. Lão Trần cũng không thể nghĩ ra lý do gì cả. Ông nội là lão Tống. Ông ấy muốn đi một mình, không muốn các con gặp rắc rối. Tôi nói thốt lên, nhưng ông nội tôi nhíu mày lại. Lão Trần vội vàng mắng chửi. Thằng này, muốn tìm cái chót hả? Anh cả, chúng ta phải mau chóng thôi. May mà nhà hàng xóm cũng có một chiếc xe van. Ông nội tôi mượn xe, dẫn lão Trần khởi hành. Trước khi đi, người đàn ông tên Vương dường như đã nhận ra điều gì đó. Tay run rẩy, hắn run sợ kéo ông nội tôi. Ông nội, con chỉ còn có con reo nhỏ này để tặng ông thôi. Nhưng ngay khi con reo nhỏ ấy rơi vào tay lão Trần, khi lão Trần cầm nó trong tay, vẻ mặt ông nội tôi bỗng thay đổi. Tiểu Mão, con reo này cũng là do Trần Quỳnh Hoa đào từ núi ra mà. Trần Tiểu Mão gật đầu mạnh mẽ. Chính là người phụ nữ điên kia đã đào ra rất nhiều báu vật. Dân làng nói rằng, đó là những người biểu diễn múa khỉ mới có những đạo cụ như thế này. Ông nội tôi nhét con reo nhỏ vào lòng, một lời nào không nói. Đứa trẻ à, con và Tiểu Vương hãy khóa cửa kỹ. Chứ ông nội và lão Trần. Nếu ai vào, cũng đừng mở cửa. Tôi không biết tại sao ông nội lại nhìn tôi như vậy. Sau đó, tôi mới hiểu ra, có thể lúc đó, ông nội tôi đã đoán ra được một phần sự thật. Chỉ cho phép sự thật quá tàn khốc. Ngay cả ông nội tôi cũng không dám tin. Tôi hoàn toàn không có thời gian để chơi trò chơi cùng nhau. Thật buồn chán, tôi xem phim hoạt hình ma rồi mới ngủ thiếp đi. Nhưng tôi chẳng cảm thấy buồn ngủ chút nào. Tôi không ngừng đi đến cửa để nhìn ông nội tôi. Lão Trần đã trở về chưa? Vào lúc 10 giờ, tôi thấy đèn xe đang lo lắng. Chuyện gì vậy? Thị trường bánh mì thêm một người nữa, đêm đó là kẻ sát nhân đêm tối. Nhưng tôi ở một mình. Khi xuống xe thì lại không phải là mình ông tôi. Ngược lại, ông nội tôi và lão Trần lại rất khắt khe với hắn. Chính là đứa trẻ này muốn học tranh niên hoa. Không thể lên xuống nhìn qua lại. Nếu vậy, tôi cũng mơ hồ vào nửa đêm nói với tôi. Hắn và lão Trần là những chiến binh. Không thấy đã mời đến nhà chúng ta. Và còn lừa dối hắn rằng tôi muốn làm học trò học nghệ thuật. Không thầy, lông tóc trắng bạc, hơn 70 tuổi, sao có thể rớt người được. Lão Trương không ngừng hỏi tôi về những câu hỏi liên quan đến tiên hoa. Không thầy hỏi tôi có thực sự yêu thích tiên hoa hay không. Tôi không có tâm thế trả lời hắn. Tập trung suy nghĩ về kẻ sát nhân chính là ai. Làm lão Trương run rẩy, lắc đầu quay vai. Ôi, đứa trẻ này chú ý kém lắm. Còn lại đi trao dồi kỹ năng nữa. Ông nội và lão Trần chăm sóc khách quý, đã quên rằng còn có tôi ở đây. Xong ngồi xuống sân và hút thuốc. Lúc này đã là nửa đêm rồi. Ông nội ơi, nhìn này, xe của lão Trần không phải bị đâm phá hỏng vì đưa người, mà là người khác. Ông nội và lão Trương nhìn nhau trong ánh mắt. Họ nhìn tôi với vẻ ngạc nhiên. Cho tôi tiếp tục nói nhé. Người đó không cho các con gặp người đó. Sợ rằng các con biết được bí mật gì đó. Nhưng tôi vẫn không hiểu rõ đó là bí mật gì. Lão Trần đang nhìn tôi ở đây. Các ông, sao nói đều giống nhau chứ?
Chỉ riêng não tôi là không hoạt động. Ông nội tôi kéo tôi vào lòng. Tiểu Hải à, có biết tại sao lại đem Khổng Thầy về không? Trí óc tôi bừng sáng. Đột nhiên tôi nhớ ra điều gì đó. Con biết rồi, các ông định dùng Khổng Thầy để dụ ra người đó. Con đã thấy rồi, trong mắt ông nội tôi bừng lên ánh mắt săn bắn lâu lắm rồi. Người đó sẽ không ngờ rằng có một người trẻ. Và Khổng Thầy với ông Tần không có gì liên quan. Chắc chắn không phải là kẻ sát nhân. Có người gõ cửa. Tôi hãy giữ bình tĩnh trước. Đã đến chưa? Đã đến rồi. Nhưng lại là người giao hàng. Không dám, run lên chân bê chân, mồ hôi đổ. Tôi quay lại liếc nhìn chiếc xe van bên ngoài. Các con vẫn nhanh quá. Không được làm hỏng những gì các con nói đã làm đâu. Kẻ sát nhân sẽ bị bắt về. Lý do là do lão Tống. Ông ấy đã làm xẹp lốp xe của ông nội và lão Trần. Đột nhiên tôi hơi bối rối, nhưng ông nội tôi và lão Trần vẫn bình tĩnh hút thuốc. Lão Tống lại chiếm lấy con dao săn mà ông nội đặt trên bàn. Anh cả, chính hắn đã rớt lão Lý. Bây giờ phải rớt hắn đi. Nếu không, hắn sẽ rớt tôi thôi. Biểu cảm của hắn như một kẻ sát nhân kịch liệt. Khi tôi quăng một điếu thuốc lên mặt hắn. Anh Tống, Tiên Hoa đúng là hậu duệ nhà Tần. Hắn đang trả thù cho lão Kiệt và con gái hắn. Hắn còn kể cho chúng tôi một bí mật khác nữa. Tôi nghe chóng tai rồi. Ông nội tôi này lại định làm trò nào lần nữa đây? Lão Tống lùi lại một bước. Ông giơ cao chiếc bánh mì trong tay lên. Anh cả, đừng tin lời hắn. Anh chẳng muốn giúp lão Lý trả thù sao? Ông nội tôi đột nhiên đứng dậy và tiến về phía lão Tống cầm con reo săn trên tay. Cùng lúc đó, ông lấy ra chiếc reo nhỏ rỉ sét từ trong túi. Ném nó xuống đất. Ông nói, cho tôi hỏi, ai là chủ nhân của chiếc reo nhỏ này? Hãy nói cho tôi biết, vào đêm mà các ngươi và lão Lý rớt bà già Tần, còn xảy ra chuyện gì nữa không? Tôi đã ngỡ ngàng. Lão Tống vẫn còn bí mật. Cái reo nhỏ đó là mấu chốt. Ông nội nói hắn lớn lên bên cạnh bức tường thành. Và đứa trẻ đó có trái tim thiện lành. Năm tốt nghiệp đại học đó, hắn đã từ bỏ công việc ở thành phố lớn, vô tư trở về làm thầy giáo. Tất cả vì những đứa trẻ trong làng. Ông nội thỉnh thoảng dẫn Trần Cường đi săn cùng. Vì từ nhỏ hắn đã thích điêu khắc và thích vẽ tranh. Ngay Trần Cường trở thành thầy dạy chiến lược. Ông nội đã tặng hắn một con reo nhỏ của như mình, một món quà. Và Trần Cường luôn mang theo thứ mình yêu thích. Nhưng làm sao chiếc reo săn nhỏ lại xuất hiện cùng với đạo cụ của lão Tần? Chỉ có một khả năng duy nhất. Đó là Trần Cường đã hại chết kẻ sát nhân và đã chôn đồ của hắn cùng với đạo cụ của lão Tần ở dưới núi sau. Ông ấy đã đem đồ đạc của hắn và đã chôn cùng với đạo cụ của lão Tần dưới núi sau. Nhưng mùa hè này, việc tiêu xài quá mức đã khiến nhiều nơi trở nên chỉ có Trần Quỳnh Hoa mới có khả năng nhìn thấy. Tôi đột nhiên nghĩ, tôi hiểu rồi. Ông nội, con biết rồi. Ông ấy cản các con đi nói chuyện với người Tiên Hoa vì ông nghĩ đó là hậu duệ họ hàng. Một khi các con gặp mặt thì tin đồn về bức tường biến mất sẽ bị vạch trần. Dân làng đều nói rằng Trần Cường đã bỏ rơi Trần Quỳnh Hoa. Chính là vì bỏ theo Tần Phương chạy rồi. Và tin đồn này là sau khi lão Lý và lão Tống rớt người. Chính là do cố tình bịa đặt. Khi ông nội tôi và lão Trần gặp người nhà họ, lời nói dối sẽ bị bật mí. Vì vậy, lão Tống mới cố gắng ngăn cản. Ông nội tôi gật đầu. Ông ấy từ lâu đã nghĩ tới điều đó. Không có gì ngạc nhiên khi hồi đó Trần Cường đến tìm bà con họ. Và chính lúc đó hắn đã gọi chúng tôi đi rớt người. Chúng tôi chỉ có thể rớt hắn để giữ im lặng thôi. Lão Tống bỗng quay reo săn hướng vào lão Trần. Nếu có lỗi thì đổ lỗi cho gia đình lão Trần. Có kẻ ngốc xuất hiện, vì nếu không thì chẳng bao giờ xảy ra những rắc rối như thế này. Ông Trần đã để máu phun lên đất. Tôi cũng chẳng bắt ép gì cả. Lão Tống thở dài một tiếng. Ôi lão Tống ơi, ngài là người anh em cùng sinh tử của tôi, có nên ra đầu thú không? Lão Tống lại cười điên cuồng. Ha ha ha. Tôi đã hơn 50 tuổi rồi mà vẫn là một kẻ lê lết. Mày muốn tôi chốt trong tù sao? Ông nội tôi nhắm mắt lại. Ôi lão Tống, em rằng mày chẳng thoát khỏi được đâu. Cho đến bây giờ, chúng tôi vẫn không biết kẻ sát nhân trốn ở đâu. Mày nghĩ hắn có để mày đi được không? Bên ngoài trời đã tối, tôi đột nhiên nghe thấy vài tiếng động lạ. Đó là Trần Quỳnh Hoa tìm thấy đạo cụ múa khỉ của lão Tần và lấy trống, công làm đồ chơi. Chờ đã, trên núi, Trần Quỳnh Hoa có biết sự tồn tại của con khỉ không? Trong 5 năm qua, con khỉ độc ác cùng 3 con khỉ
đã ở suốt dưới núi sau. Tiếng trống cồng ngày càng gần hơn, tôi còn nghe thấy tiếng kêu kẹt của khỉ. Ông Vương tỏ ra xúc động căng thẳng, banh tay kéo lấy tay tôi thật chặt. Ông từ từ tiến về phía trong nhà. 4 con khỉ trên cái cầu đó. Con khỉ cái thứ hai nhảy lên lưng Lão Tống. Họ quay ngược lại. 3 con khỉ còn lại cũng nhảy xuống. Một tràng la hét kinh hoàng, không khí ngập tràn mùi máu. Nháo nhào có xé thân xác, chẳng còn đủ sức đứng dậy nữa. Con khỉ cắn chớt cổ hắn, xé ra mặt hắn, nhưng ông Trần không lùi bước. Ông run run đi về phía những con khỉ. Tất cả đều là nợ của gia đình tôi, Lão Trần, còn lại chỉ có tôi thôi. Anh cả, hãy chăm sóc tốt cho Tiểu Mão giúp tôi. Mẹ khỉ, dù sao thì tốt nhất là truyền đạt lời tôi đã nói cho đội. Ông nội đã đưa tôi vào phòng, nhặt lấy con reo săn và lao lên ngay. Tôi tỉnh dậy đúng lúc mọi việc đang hỗn loạn, sợ đến nỗi la lớn. Tôi nắm chặt lấy ông ấy, nhưng ông nội tôi vẫn chậm hơn một bước. Lão Trần vốn dĩ không định kháng cự, cự vào móng của mẹ khỉ và nhanh chóng xé nát cổ hắn. Lại gõ cửa và kêu còi. Cửa đã bị đẩy mở ra, nhưng người bước vào lại là bà điên Trần Quỳnh Hoa. Bà ấy nói nhảm. Hi hi, Trần Quỳnh Hoa cứ cười suốt. Môi bà ấy nứt nẻ mà không biểu cảm. Bà cầm một đoạn cây nhỏ trong tay và một miếng vải bông in hình con khỉ dâng đào. Máu này vẫn là máu này à? Ê, cái này dơ quá, nhưng thơm hơn chút đấy. Trần Quỳnh Hoa quỳ bên cạnh xác Lão Tống và Lão Trần, rơi vào tình thế khó xử. Bất ngờ, khuôn mặt bà biến dạng và bà ấy liếc chằm chằm vào Lão Tống. Chính mày là mày. Cây cành trong tay bà dính máu tươi của Lão Tống. Nhặt một mảnh nào đó nằm trên hình móng khỉ đỏ như trái đào tiên. Con khỉ cái hoàn toàn nhảy nhót trong sân. Bỗng nhiên nó nhảy lên vai ông nội tôi. Nhưng ông nội tôi thì không động đậy. Ông dán mắt chằm chằm vào mắt con khỉ cái và từ từ buông lỏng sức mạnh. Con khỉ cái độc nhất kia in dấu trên trán ông nội tôi. Lơ đãng quay đầu nhìn về phía tôi, nó lại đang nghĩ về tôi không còn sợ nữa. Cái rêu nhỏ của Trần Cường vẫn nằm trên đất. Tôi nhặt nó lên và lao tới. Nhưng thân thể tôi vẫn không động đậy. Ông nội dùng một bàn tay to che chắn lấy tôi. Trần Quỳnh Hoa, xin hãy tha cho ông nội tôi. Ông nội tôi không phải kẻ xấu. Trần Quỳnh Hoa liếc mắt nhẹ nhàng. Bà ấy nắm lấy bàn tay nhỏ của tôi. Tiểu Hải à, tôi biết hết rồi. Làm sao mà khỉ biết nói được chứ? Hi hi, Lão Lý, Lão Tổng đáng chớt. Chẳng lẽ ông nội và Lão Trần không đáng chớt sao? Đó là lần cuối cùng Trần Quỳnh Hoa nói chuyện. Con khỉ mẹ độc nhất nhảy lên tường. Các con khỉ khác xếp hàng theo sau. Sau đó, nó cúi xuống nhìn ông nội đang quỳ trên mặt đất. Đúng vậy. Xin lỗi, tôi chính là kẻ xấu mà.